Chào mừng mọi người. Trong buổi giải mã hôm nay, chúng ta sẽ cùng bóc tách một chủ đề cực kỳ gần gũi nhưng cũng vô cùng nặng nề về mặt cảm xúc. Tại sao những người trẻ thường hay nổi nóng, cáu gắt với chính ba mẹ mà mình vô cùng yêu thương? Đây là một nghịch lý diễn ra ở rất nhiều gia đình, mang lại cảm giác tội lỗi sâu sắc cho người trong cuộc. Nhưng ẩn sâu bên dưới những cuộc cãi vã đó lại là một cơ chế tâm lý vô cùng phức tạp, rất đáng để chúng ta cùng nhau thấu hiểu. Ok, hãy đi thẳng vào vấn đề cốt lõi này nhé. Tại sao chúng ta lại hay cáu gắt với ba mẹ? Hầu hết những ai từng lớn tiếng với gia đình đều trải qua một cảm giác tội lỗi tột cùng ngay sau đó. Chúng ta biết rõ mười là mình không nên làm thế, nhưng dường như luôn có một thế lực vô hình nào đó châm ngòi cho những cuộc tranh cãi tưởng chừng như rất lãng xẹt này. Tại sao ba mẹ lại coi nỗi buồn của mình là một sự tấn công cá nhân? Mình cảm thấy như một đứa con tồi tệ. Lời tâm sự lại bộc lộ rõ cảm giác tội lỗi, cái cảm giác bản thân là một đứa con tồi tệ bủa vây sau mỗi lần cảm xúc bùng nổ trong gia đình. Sự dằn vặt ấy là hoàn toàn có thật và nó vô cùng xứng đáng được lắng nghe, cũng như cần được chúng ta giải mã một cách cặn kẽ để tìm ra lối thoát. Phần 1. Nghịch lý của tình yêu. Có một sự thật nghe hơi phũ phàng thế này, chúng ta lại thường dành những cảm xúc tồi tệ nhất cho chính những người yêu thương ta vô điều kiện. Nghịch lý này không đơn thuần là do cách cư xử kém hay sự ích kỷ đâu. Nó thực chất là một điểm giao thoa cực kỳ phức tạp giữa bản năng gắn bó sinh học và các cơ chế phòng vệ tâm lý. Ở nhà, nơi có tình yêu thương vô điều kiện, những lớp màng lọc giao tiếp xã hội vốn được chúng ta giữ rịch lấy khi ở ngoài đường lại tự động được hệ thần kinh hạ xuống mức thấp nhất. Phần 2. Nơi trú ẩn an toàn. Để hiểu rõ hơn, chúng ta cần nói về khái niệm nơi trú ẩn an toàn trong thuyết gắn bó của nhà tâm lý học John Bowlby. Thực ra thì, hệ thần kinh của chúng ta có một bản năng tự nhiên là luôn tìm kiếm một bến đỗ an toàn để xoa dịu các hormone căng thẳng và khôi phục lại sự cân bằng sau khi bị quá tải. Khi phải vật lộn với thế giới đầy áp lực ngoài kia, ngôi nhà và ba mẹ trở thành nơi duy nhất mà não bộ tin tưởng tuyệt đối rằng nó có thể rũ bỏ hoàn toàn mọi lớp áo giáp phòng bị. Phần 3. Chuyển dịch cảm xúc. Điểm thú vị nhất và cũng là mấu chốt của câu chuyện nằm ở đây. Quá trình chuyển dịch cảm xúc của Freud này diễn ra một cách hoàn toàn vô thức. Nó chuyển hướng những cảm xúc tiêu cực từ một nguồn đe dọa thực sự sang một mục tiêu an toàn hơn rất nhiều. Mục đích của cơ chế này đơn giản là để bảo vệ cái tôi của chúng ta khỏi những xung đột mang tính rủi ro cao mà ta không thể hoặc không dám đối phó ngay tại thời điểm đó. Thử đặt hai bức tranh này cạnh nhau để so sánh nhé. Chúng ta sẽ thấy rõ cách tiềm thức đánh giá rủi ro. Ở môi trường rủi ro cao như chỗ làm, nếu sếp mắng, chúng ta buộc phải kìm nén sự tức giận lại. Những cảm xúc kìm nén đó dần biến thành một khối nhiên liệu khổng lồ bị dồn nén. Và rồi khi trở về môi trường an toàn cùng với ba mẹ, những người được hệ thần kinh dán nhãn là mục tiêu rủi ro thấp nhất, thì chỉ cần một tác nhân cực nhỏ từ ba mẹ cũng vô tình trở thành que diêm, châm ngòi cho toàn bộ khối nhiên liệu căng thẳng đó bùng cháy dữ dội. Phần 4. Áp lực làm con ngoan. Giờ thì hãy cùng lật mở một lớp cắt sâu hơn mang tính văn hóa. Bên dưới những mâu thuẫn đó là một gánh nặng khổng lồ vô hình mang tên hiếu thảo độc đoán. Cần nhìn nhận một cách khách quan rằng rất nhiều bậc phụ huynh lớn lên trong thời kỳ thiếu thốn, nên họ tự nhiên coi thành tựu của con cái chính là danh dự, là sĩ diện của cả gia đình. Nhưng đổi lại, điều này tạo ra một nồi áp suất cực lớn, đòi hỏi sự vâng lời tuyệt đối. Con cái vô tình trở thành sự mở rộng cái tôi của ba mẹ và quyền tự chủ cá nhân của người con bị đè nén một cách nghẹt thở. Cấu trúc gia đình kiểu đó dẫn đến một khái niệm gọi là sự dính líu hay enmeshment. Ở đó, mọi ranh giới cá nhân gần như bị xóa nhòa hoàn toàn. Một nỗ lực rất nhỏ để thiết lập ranh giới hoặc đơn giản là một câu nói không của người con cũng có thể bị quy chụp như một sự phản bội. Nó tạo ra một nút thắt dai dẳng của sự phụ thuộc lẫn nhau, nay mà việc lớn lên và khao khát độc lập lại bị coi là một mối đe dọa trực tiếp đối với sự êm ấm của gia đình. Phần 5. Sự bùng nổ cảm xúc. Kết hợp tất cả những yếu tố đó lại, chúng ta có một thứ gọi là hiệu ứng núi lửa, diễn ra theo một trình tự cực kỳ rõ ràng. Bước 1. Tích tụ những căng thẳng khổng lồ từ thế giới bên ngoài. Bước 2. Nghiến răng kìm nén cảm xúc đó để tồn tại ngoài xã hội. Bước 3. Mang nguyên vẹn khối áp lực nặng nề đó trở về nơi trú ẩn an toàn. Và cuối cùng, sự mệt mỏi cung cực của thực tại va chạm trực tiếp với những đòi hỏi khắt khe của gia đình, tạo ra một mâu thuẫn nhỏ bé, đóng vai trò như ngòi nổ cho một sự bùng phát vượt ngoài tầm kiểm soát. Nhìn vào chu trình này, chúng ta thấy được bức tranh toàn cảnh một cách tuyệt vời. Bắt đầu từ việc kìm nén áp lực bên ngoài, cho đến việc chuyển mục tiêu xả giận sang ba mẹ, và kết quả cuối cùng không gì khác ngoài sự cáu gắt đi kèm nỗi dằn vặt khôn nguôi. Đáng nói ở chỗ, đôi khi sự tức giận sắc lẹm này lại được người con sử dụng như một vũ khí chủ động, một cách vô thức
Họ dùng cơn giận để tự tạo ra một khoảng không gian dễ thở cho bản thân, nhằm tạm thời thoát khỏi sức ép nghẹt thở của việc bị dán nhãn là bất hiếu. Cuối cùng, phần 6, gỡ rối và chữa lành. May mắn thay, chúng ta đang chứng kiến một sự chuyển dịch vô cùng quan trọng và đầy hy vọng giữa các thế hệ. Sự đối lập giữa hai mô hình này cho thấy rất rõ điều đó. Một bên là hiếu thảo độc đoán, luôn hoạt động dựa trên nghĩa vụ và nỗi sợ hãi. Nhưng ở chiều ngược lại, hiếu thảo tương hỗ đang ngày càng được định hình bởi tình yêu, sự tôn trọng và thấu hiểu lẫn nhau. Sự chuyển đổi từ động lực dựa trên sự phục tùng sang các mối quan hệ được xây dựng bằng sự trắc ẩn và tôn trọng không gian riêng chính là ánh sáng cuối đường hầm. Đây là nền tảng vững chắc nhất để phá vỡ vòng lặp tổn thương dai dẳng này. Chúng ta sẽ khép lại buổi phân tích hôm nay bằng một câu hỏi thực sự đáng suy ngẫm. Làm sao để gia đình mãi là nơi để yêu thương thay vì một nơi để trút giận? Việc thấu hiểu toàn bộ cấu trúc tâm lý đằng sau sự gắn bó và nguồn gốc thực sự của sự tức giận này chính là bước đi thiết yếu đầu tiên. Nó không chỉ giúp chúng ta trút bỏ được gánh nặng tội lỗi bấy lâu nay, mà còn vạch ra hướng đi rõ ràng để xây dựng những ranh giới cá nhân lành mạnh hơn. Chỉ có như vậy, mối quan hệ gia đình mới thực sự trở về đúng nghĩa là một bến đỗ an toàn và trọn vẹn nhất.